Tổn thất ngân hàng nợ mạng trong chiến tranh Việt Nam. Tổn thất nhân mạng trong chiến tranh Việt Nam. Chiến tranh Việt Nam đã gây ra cái chết của từ 2 đến 4 triệu người Việt, tính cả binh sĩ và thường dân tùy theo các nguồn thống kê khác nhau. Trong số các nước ngoại quốc tham chiến, Hoa Kỳ có số thương vong cao nhất với khoảng 58.000 người chết và hơn 305.000 người bị thương, trong đó có 153.000 bị thương nặng hoặc tàn phế. Và khoảng từ 4.400 đến 5.000 binh sĩ Hàn Quốc chết và khoảng 11.000 người bị thương. Úc có khoảng 500 binh sĩ chết và hơn 3.000 người bị thương. New Zealand có 38 binh sĩ chết và 187 người bị thương. Thái Lan có 351 binh sĩ chết và bị thương. Còn Philippines vẫn chưa công bố con số thống kê cụ thể.